Chào các bạn trở lại kênh sáng tạo của mình. Hôm nay mình có đi Đồng Nát mua được hai cái biến áp lò vi sóng khá là to. Mình cũng không rõ công suất là bao nhiêu W nữa. Trên này nó cũng không ghi thông số gì. Cái này mình đã đục quận thứ cấp đi, còn cái này vẫn còn nguyên các bạn. Mình chưa được thử nghịch cái biến áp này bao giờ. Nghe nói là kích lên điện áp rất là cao. Đang có ý tưởng lấy về làm cái máy hàn điểm rất nặng. Dây rất to. Biến áp này chắc là dây nhôm thôi. Để mình cắm điện vào test cho các bạn xem. Mình mua Đồng Nát hai cái có 150k thôi. Mình thử quấn dây điện to ở đây xem điện áp bao nhiêu V một vòng. Dây đồng này lõi được khoảng 5 ly các bạn. Dây mình sưu tầm được, chả biết là của cái thiết bị gì, nó đã bấm cốt sẵn cái đầu này rồi. Đây mình sẽ đóng điện vào xem. Rung rất mạnh. Năm ly này mình đoán chắc khoảng hơn 100A. Đây mình sẽ đo xem nó lên được bao nhiêu V. Chắc được khoảng 1,5. Đây là được khoảng 2 vòng dây rồi. Đây là một vòng dây đây. Đây là vẫn có một vòng dây mà dòng điện khá là mạnh. Đồng hồ lên khoảng 0,75V. Để mà làm máy hàn điểm thì sẽ phải cần dòng điện rất lớn, nên mình sẽ quấn nhiều dây này lại và để song song với nhau, tạo ra cường độ dòng điện lớn thì mới hàn được chảy sắt được. Và bây giờ mình sẽ test thử bằng cái nan hoa xe đạp, nó đủ sức chảy chưa. Rất mạnh các bạn. Dí một cái là hồng ngay. Dòng điện mình đoán khoảng hơn 100A đấy.
Đây mình sẽ nối khoảng 3 dây này thì sẽ có dòng khoảng hơn 300A. Đây mình sẽ lồng dây. Sau khi mình đã lồng được 3 sợi dây vào đây, mình sẽ nối song song 3 sợi này để tăng dòng lên. Mình sẽ mài cái đầu này vệ sinh cho sạch sẽ để nó tiếp xúc cho nó tốt. Đây mình sẽ nối song song 3 sợi dây này lại. Đây mình đã vặn chắc hai đầu cực. Mình sẽ thử chọc một con ốc vít này xem. Ốc vít này chảy luôn các bạn. Con ốc vít này chảy luôn và dính vào đầu con ốc luôn. Vậy là đã đủ dòng để làm máy hàn điểm. Bây giờ mình sẽ lắp khung cho nó. Biến áp mình đã nối song song 3 sợi dây điện này rồi. Bây giờ mình sẽ bắt vào miếng gỗ như thế này. Mình sẽ đặt vị trí này. Nhớ khoan bắt cái biến áp vào cái đế. Bây giờ mình sẽ khoan lỗ để bắt hai cái điện cực vào cái đế này luôn. Nếu cấp điện thử và đã làm hồng cái nan hoa xe đạp này. Ok, bây giờ mình sẽ làm hai cái cần, làm hai cái điện cực. Đây sẽ chọc xuống như này. Mình cắt ra hai mẩu gỗ như này, ốp vào đây. Rồi mình sẽ bắn vít lại, cố định.
Vậy là máy hàn điểm mình đã xong. Bây giờ mình sẽ test máy của mình. Sắt nó dính chặt vào nhau luôn. Vậy là chiếc máy hàn mình đã hoàn thành. Chúc các bạn ứng dụng thành công. Máy hàn này hàn điểm thường người ta dùng để hàn các vỏ ô tô, lấy miếng tôn mỏng. Đây mình có thể câu hai cực ra đây để hàn treo pin. Cảm ơn các bạn đã xem video của mình. Xin chào và hẹn gặp lại.